또 만나서 반갑습니다. 네, 오늘은 좁은 문으로 들어가는 길, 좁은 문으로 가는 길이라는 제목으로 오늘 누가복음 말씀 한번 나눠보겠습니다. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau được học về nội dung về cửa hẹp. 자, 여러분 그 밖에서 되게 괜찮은 사람을 만났어요. Bây giờ giả sử như chúng ta ở ngoài đường chúng ta gặp một người rất là tốt, rất là tử tế. 하고 Rồi mình đi hẹn hò với người ta, 맛있는 밥도 먹고 mình ăn đồ ăn ngon với người ta, 영화도 보러 가고 mình cũng đi xem phim với người ta nữa. 즐거운 시간을 보냈습니다. Mình đã có một cái thời gian rất là vui vẻ. 그러고 지내다 보니까 Và sau đó thì 이제 나랑 결혼해 줄래? 라고 얘기를 들었어요. và sau đó thì mình nhận được cái lời cầu hôn là kết hôn với anh đi. 그러면은 그런 말을 들으면은 그래 결혼할게 라는 사람이 많이 있을까요? 어떨 Liệu 것 rằng có 같아요? nhiều người khi mà nghe cái câu đấy thì sẽ đồng ý luôn, vâng em sẽ lấy anh luôn. Có nhiều người đồng 어떨 ý 것 không? 같으세요? 없어요? 예? 고민되잖아, 그죠? Mình phải 고민되죠. mình phải suy nghĩ đúng không? Mình phải đắn đo đúng không? 아까 누가 고민한다 그랬어요? 자, 왜 고민돼요? 왜? Tại sao mình phải đắn đo 왜 suy nghĩ nhỉ? 고민돼요? Tại sao? 또 하자면 왜 고민돼요? 고민된다 그랬잖아. 예? 지금 고민 없어요? 누구나? 벌써 결혼해도 되나? Mình suy nghĩ rằng là chưa gì mà đã kết hôn rồi thì có được không? 나의 젊음을 조금 더 즐기고 싶은데. Mình vẫn còn trẻ mà, mình vẫn còn đang muốn tận hưởng mà. 다른 사람도 좀 더 만나볼까? Mình cũng muốn gặp người khác nữa cơ mà. 어때요? 예? Thế nào? 어때요? Mình 예? thấy thế nào? 응? 아니 이 세상에는 데이트하는 커플들은 정말 많은데 Mình biết rằng là trên thế giới này có rất nhiều cặp đôi hẹn hò với nhau đúng không? 그냥 아무하고나 결혼했다가 이혼했다가 그러진 않잖아요. Không phải rằng là rồi cứ kết hôn rồi lại ly hôn, kết hôn lại ly hôn đúng không? 근데 많은 사람들은 생각하기를 결혼하면 나의 자유는 끝이다. Nhưng mà rất nhiều người suy nghĩ rằng là nếu mà kết hôn rồi thì là cái cuộc sống tự do của tôi sẽ kết thúc. 이제 나의 삶은 이 한 사람한테 묶였다. Bây giờ cái cuộc sống của tôi sẽ phải bị trói buộc với một người nào đó. 이게 이제 묶이고 나면은 데이트를 할 때는 좋은 것만 즐길 수 있죠. 상대방의 좋은 점만 즐길 수 있잖아요. Khi mà mình bị buộc với một người khác thì mình sẽ khi mà đi hẹn hò thì mình sẽ chỉ có thể tận hưởng những cái người ta thích thôi. 비싼 선물 사줄 때 기분이 좋죠. Khi mà được mua quà đắt tiền thì cũng vui vui á đúng không? 근데 결혼을 딱 하고 나면은 비싼 선물을 사주는 순간 이 지갑이 내 지갑이랑 같은 지갑인데. Nhưng mà khi mà kết hôn rồi á thì nếu mà được nhận quà đắt tiền thì ví của người ta là ví mình mà thì cũng thấy đau đúng không? 저기 있어? 아니 이제 결혼을 하고 나면은 이 관계가 이제는 좋은 것만 챙기는 게 아니라 어려운 것도 같이 해야 돼요. Khi mà kết hôn rồi thì không phải là chỉ cho nhau những điều tốt không thôi, nhưng mà có cả những cái khó khăn nữa. 다른 점이 있으면 맞춰야 돼. Và có những cái điểm khác nhau thì phải làm sao đấy để cho nó phù hợp với nhau hơn. 저랑 엘리자벳이 결혼하고서 제일 처음에 첫날 우리 싸우지는 않았고 의견에 다름이 있어서 합의를 본 게 하나 있어요. 뭔지 아세요? Tôi và vợ tôi khi mà kết hôn với nhau thì trong ngày đầu tiên sau khi kết hôn là đã có một cái suy nghĩ khác nhau rồi, và chúng tôi phải đưa đến một cái thỏa thuận với nhau. 아마 엘리자벳은 잊어버렸을 것 같은데 우리 첫날 약간의 다툼과 함께 합의를 봤던 게 뭐가 있었냐면 화장지를
안쪽으로 갈 것인가? 바깥쪽으로 갈 것인가? Có thể là vợ tôi quen rồi, nhưng mà tôi cái điều mà chúng tôi hơi bất đồng ý kiến với nhau đấy là cái cuộn giấy vệ sinh ấy là cho nó ngược ra ngoài hay là cho nó úp vào trong. Cái tờ giấy 그다음에 á, 치약 튜브를 가운데로 누를 것인가? 아래를 누를 것인가? hay là cái lọ thuốc đấy, kem đánh răng thì là bóp từ trên xuống hay là bóp ở giữa. 그런 아주 사소한 것까지도 부딪힐 수가 있어요. Và chúng tôi mình có thể bất đồng ý kiến với nhau ngay cả những điều nhỏ nhặt nhất. 내 마음대로 하던 게 끝나는 거야. Không phải rằng là mình có thể làm theo tùy ý mình muốn. 근데 왜 제가 이 얘기를 하냐면은 Tại sao mà tôi lại nói điều này? 이게 우리가 예수님을 믿는 거가 데이트의 관계가 아니고 결혼의 관계예요. Bởi vì rằng là cái mối quan hệ mà khi chúng ta tin Chúa Giêsu ấy không phải là mối quan hệ hẹn hò nữa, nhưng mà là một mối quan hệ về một cái 많이들 데이트로 kết 시작을 hôn. 하는데 결혼으로 끝이 나야 돼요. 데이트로 시작을 하는데 관계가 이 관계가 완성되려면 결혼을 해야 돼. Chúng ta phải kết thúc cái mối quan hệ này từ việc hẹn hò nên việc kết hôn. 자, 우리 23절 말씀 한번 다시 열어봅시다. 23절 말씀. Chúng ta cùng xem câu 23. 23절 말씀. 네. 23. 24절까지 시작. Có người thưa với Ngài: Lạy Chúa, có phải chỉ có một số người được cứu chăng? Câu 24 nữa. 24절. Ngài phán với họ: Hãy nỗ lực để vào cửa hẹp, vì ta bảo các ngươi, nhiều người sẽ tìm cách vào đó mà không vào được. 자, 23절에서 사람들이 예수님한테 뭐라고 물어봤냐면은 구원받는 사람의 수가 많습니까? 적습니까? 라고 물어본 거예요. Ở đây thì họ 23절에서. trong câu 23 thì có nói rằng là người mà được cứu thì cái số người được cứu thì là ít hay là nhiều. 이해하셨어요? 구원받는 사람의 수가 적습니까? 라고 물어봤는데 그게 많습니까? 적습니까? 숫자를 물어본 거예요. 숫자를. Ở đây thì hỏi về cái số lượng. 근데 예수님이 24절에서 답을 뭐라고 하시냐면 좁은 문으로 들어가기를 힘쓰라. 그러고 나서 이어서 들어가기를 구하여도 못하는 자가 많을 것이다. 라고 대답을 하세요. Và trong câu 24 thì có nói rằng là Chúa nói rằng là người vào cửa hẹp thì ít và phải nỗ lực để vào được cửa hẹp. 이게 많은 사람들이 이 성경을 읽으면서 묵상을 할 때 23절을 떼놓고 24절만 읽어. Rất là nhiều người đọc kinh thánh thì đều bỏ qua câu 24 và chỉ có đọc bỏ qua câu 23 và chỉ đọc câu 24 thôi. 그러니까는 좁은 문으로 들어가기를 힘쓰라라는 문장을 보면은 좁은 문이 뭔지를 막 고민을 하고 여기에 들어가기 위해서 어떻게 힘써야 되지라고 생각을 해요. Và vì vậy nên là họ suy nghĩ rằng là làm thế nào khi nói rằng là nỗ lực để vào cửa hẹp thì họ suy nghĩ rằng là phải làm thế nào để có thể vào được cửa hẹp. 근데 원래 예수님이 어느 질문에 답을 하신 거예요, 이게? Nhưng mà ở đây thì Chúa Giêsu muốn nói cái cửa hẹp ở đây là gì? 23절에서 구원받는 사람의 수가 적습니까? 라고 물어본 거에 대답을 한 거예요. Nhưng mà đây là cái câu trả lời cho câu hỏi là người được cứu thì ít hay là nhiều. 그러니까 우리가 이 대답 좁은 문으로 들어가기를 힘쓰라는 이 문장을 해석을 하고 적용을 하기 위해서는 먼저 물어본 사람의 질문이 뭐였는지를 머릿속에 담아두고 대답을 해야 돼요. Và vì vậy nên là để mình có thể hiểu được cái việc cửa hẹp này, cái câu trả lời này thì mình phải xem lại câu hỏi trước. 그러니까 지금 질문은 숫자였어요. 그죠? 질문은 숫자였어요. Mình thấy được là cái câu hỏi thì là muốn hỏi về cái số lượng. 근데 대답은 좁은 문이라고 대답을 하셨고 그리고 그 문에 들어가고 싶어도 못 들어가는 사람이 많다라고 대답을 하셔요. Nhưng mà Chúa Giêsu ở câu 24 thì trả lời lại nói về cái cửa hẹp và người muốn vào cửa hẹp thì muốn vào nhưng mà cũng không thể vào được. 자, 그러면 이 두 개 좁은 문하고 못 들어가는 사람이 많다하고 중에서 어느 게 더 숫자하고 관계가 더 깊어요? Vậy thì cái cửa hẹp và nhiều người tìm cách vào mà không vào được thì cái nào là nó có mối quan hệ? 뒤쪽이죠, 뒤쪽. 그죠? 그러니까 우리 좁은 문은 아직 어려우니까 일단 좁은 문은 잠깐 이제 뒤로 빼놓고. Và cái số thì nhiều người tìm cách không vào được thì nó nói đến số lượng. Chúng ta sẽ tìm hiểu về cái cửa hẹp sau.
자, 물어본 질문이 구원받은 사람의 숫자였죠. Câu hỏi thì nói về hỏi là số người có thể nhận được sự cứu chuộc. 그러니까는 근데 거기에 보면은 그 문에 들어가고 싶어도 들어가지 못하는 사람이 많다라는 뜻에서 보면 그러면은 뭐예요? 그 문이 뭐겠어요? 그 Vậy 문은 뭐예요? nhưng mà câu trả lời thì nó nói là người muốn vào cửa đó, nhiều người tìm cách vào đó mà không được. Vậy thì cái cửa đó là gì? 그 문이 바로 구원이 구원. Cái cửa đó chính là sự cứu chuộc. 구원받은 사람이 많냐 적냐 그랬더니 예수님이 그 문에 들어가고 싶어도 못 들어간 사람이 많다 그러셨어요. Bởi vì rằng là câu hỏi thì là người được cứu thì ít hay nhiều, thì Chúa trả lời rằng là người tìm cách vào đó, nhiều người tìm cách vào đó mà không được, thì cái vào đó đấy hay là cái tìm đấy là cái sự cứu chuộc. 그러니까 이걸 다시 다 이어보면은 좁은 문, 그 문은 구원을 말씀하시는 거고. Vì vậy nên là mình có thể nói lại một dễ hiểu hơn thì là cái cửa hẹp đấy là cái cửa ấy, có nghĩa là sự cứu chuộc. 예수님이 말씀하시는 거는 맞냐 적냐라고 물어봤더니 뭐라고 대답하세요? 그 문에 구원을 받고 싶어하는 사람은 많지만 못 받는 사람도 많을 거다라는 말씀이신 거예요. Chúa Giêsu khi được hỏi rằng là người được cứu ít hay nhiều thì Chúa đã trả lời rằng là nhiều người tìm cách vào đó nhưng mà không vào được. 그럼 이 대답의 핵심이 뭐겠어요? Vậy thì là cái trọng tâm của cái câu trả lời này là gì? 물어본 사람은 구원받은 사람이 많은지 적은지가 궁금했는데 Cái người hỏi thì họ tò mò rằng là số người được cứu ít hay nhiều. 예수님의 대답은 구원을 많이 받느냐 적게 받느냐가 아니라 받고 싶은 사람은 많지만 모두가 그걸 다 받는 건 아니다라는 말씀이신 거예요. Nhưng mà Chúa Giêsu trả lời thì là người được cứu thì là không, người được. 자, 사람의 질문은 구원을 받는 사람이 많으냐 적으냐를 물어봤죠. 예? Rồi người hỏi thì là hỏi rằng là người được cứu thì là ít hay nhiều. 그런데 예수님의 대답은 Nhờ câu trả lời của Chúa Giêsu thì 예수님의 대답은 구원받은 사람의 숫자가 많고 적은 거가 문제가 아니라 thì không có ý là cái vấn đề không phải là số lượng người nhận được sự cứu rỗi ít hay nhiều. 그게 좁은 문인 거는 그게 어렵다는 거예요. Nhưng mà cái cửa hẹp đấy là để vào được cửa hẹp đấy là một điều rất là khó. 하고 싶은 사람은 많은데 받고 싶은 사람은 많은데 다 받을 수 있는 건 아니다라는 Có rất 말씀. là nhiều người muốn vào đó nhưng mà không phải là tất cả đều có thể vào được. 그러니까 예수님의 대답에서 오늘 누가복음 13장에서 정의하고 있는 구원은 좁은 문으로 들어가는 것이 구원이라고 말씀하시는 거예요. Vì vậy nên thông qua các câu trả lời của Chúa Giêsu ở trong Luca đoạn 13 này thì mình thấy rằng là cái định nghĩa của sự cứu chuộc đấy là cái việc mà bước vào cửa hẹp. 그래서 자, 우리 이어서 25절부터 27절까지 한번 읽어봅시다. 이제 그러면 이제 이 좁은 문이 도대체 무슨 의미고 구원이 어떻게 연결되는지 우리 한번 말씀으로 볼 거예요. Chúng ta sẽ cùng xem là cái cửa hẹp và sự cứu chuộc thì nó có mối liên hệ như thế nào trong các câu tiếp theo từ 25 đến 27. 자, 25절부터 27절까지 읽겠습니다. 시작. 25절. Khi chủ nhà trỗi dậy và đóng cửa lại rồi, các ngươi ở ngoài gõ cửa kêu rằng: Lạy Chúa, xin mở cho chúng tôi. Chủ sẽ trả lời: các ngươi đến từ đâu? Bấy giờ các ngươi sẽ thưa: chúng tôi đã ăn uống trước mặt Chúa và Chúa đã dạy dỗ trong các đường phố của chúng tôi. Nhưng chủ sẽ nói với các ngươi: ta không biết các ngươi đến từ đâu. Tất cả những kẻ làm điều bất chính kia, hãy lui ra khỏi ta. 자, 한번 따라해 봅시다. 구원에도 때가 있다. 구원에도 때가 있다. Chúng ta nhắc lại là cứu. 한국말로 합시다. 다 같이 시작. 구원에도 때가 있다. 네, Sự cứu chuộc đều có thời điểm. Có cái câu đấy nghĩa là như vậy. 자, 제가 지금 아까 말씀드렸죠. 앞에 23절, 24절에서 구원은 좁은 문이다. Hai câu trước, câu 23, 24 thì nói rằng là sự cứu chuộc là cái cửa hẹp. 자, 이 좁은 문에 주인이 초대를 했는데 어떤 사람은 들어가고 어떤 사람은 안 들어간다는 거예요. Và cái cửa hẹp này thì khi mà người chủ mời thì là có người vào và có người không vào.
그런데 오늘 말씀에서 어느 순간에는 이 문이 닫힐 거라고 말씀. Nhưng mà ở đây trong những câu tiếp theo thì nói rằng là cái cửa hẹp này một lúc nào đấy là cửa hẹp này sẽ đóng lại. 그 다시는 들어갈 수 없는 날이 오게 된다는 거예요. Có nghĩa rằng là sẽ không đến một ngày thì sẽ không thể vào được cái cửa hẹp này nữa. 자, 그러면 이제 이 앞에 우리 23절, 24절을 이어서 25절을 보면은 집주인이 누구예요? Vậy chúng ta cùng tiếp theo câu 25 thì mình thấy là người chủ ở đây là ai? 네? 집주인 누구예요? Chủ nhà là ai? 하나님. 집주인 하나님. Là Đức 그죠? Chúa Trời. 그러면은 이 문은 뭐예요? 문이 Và cửa này là sự cứu chuộc. 하늘나라의 문이 어느 때는 닫힐 거라는 거예요. Có nghĩa rằng là cái cửa thiên đàng, cửa nước trời, cửa cứu rỗi đấy có một lúc nào đó sẽ đóng lại. 근데 보니까 그때 가서 후회하면서 하나님 문 좀 열어주세요 하는 사람들이 많다는 거예요. Nhưng mà lúc đó khi mà cửa thiên đàng, cửa cứu chuộc đóng lại thì có rất nhiều người hối hận và nói rằng Chúa ơi xin mở cửa cho chúng con. 그때가 됐을 때 하나님 뭐라고 하신다고요? Lúc đó thì Đức Chúa Trời nói gì ạ? 너희가 어디서 왔는지 난 모르겠다라고 답답합니다. Chúa nói rằng là các ngươi đến từ đâu, ta không biết các ngươi đến từ đâu cả. 그래서 27절에 보니까 행악하는 자들아 나를 떠나라라고 말씀하세요. Và Chúa nói trong câu 27 rằng là hỡi những cái kẻ gian ác hãy ra khỏi đây, hãy rời khỏi ta. 26절에 보니까 우리는 주 앞에서 먹고 마셨으며 주는 또한 우리를 길거리에서 가르치셨지 않습니까? Một câu 26 thì mình thấy rằng họ nói rằng chúng tôi đã ăn uống trước mặt Chúa và Chúa đã dạy dỗ trong các đường phố của chúng tôi. 하나님 나라에 못 들어간 사람들이 하나님한테 하나님 나라가 엄청 친하셨잖아요. Những cái người mà không vào được nước thiên đàng thì nói rằng Chúa ơi, chúng con đã ăn uống ở đó cùng với Chúa. 예수님 길거리에서 나한테 가르침도 주셨었잖아요. 라고 대답을 해요. Chúa cũng đã dạy chúng con và dạy dỗ chúng con ở trên đường, trong đường phố của chúng con mà. 자, 요거를 조금 이제 우리 세상적인 상황으로 한번 다시 가져와 볼게요. Chúng ta sẽ cùng đem cái tình huống này vào trong cái cuộc sống của chúng ta bây giờ. 저는 결혼한 남자죠, 그죠? Tôi là người đã kết hôn rồi. 어떤 자매님이 저한테 와가지고 목사님 저랑 엄청 친하시잖아요. 목사님 저한테 성경 공부도 가르치셨잖아요. 저 들어가게 해주세요. 그러면 제가 된다 그래요, 안 된다 그래요? 안 돼요. Khi mà mục sư có một cái người chị em nào đấy đến nói với mục sư là mục sư chúng ta đã rất thân nhau mà, mục sư đã dạy kinh thánh cho tôi mà, rồi là đã làm cái này làm cái kia, chúng ta đã rất thân nhau mà, vậy thì mục sư có thể mở cửa cho người đấy vào hay không? 근데 가끔씩 말다툼도 하고 어쩌면 삐지기도 하고 소리도 지르기도 하지만 제 아내가 들어오면 돼요, 안 돼요? Nhưng mà 제 아내가 오면 안 돼요? 돼요. nhưng mà vợ tôi khi mà mặc dù chúng tôi có những cái cãi cọ với nhau, có những cái bất đồng với nhau, nhưng mà tôi có thể mở cửa cho vợ tôi vào không? 자, 이게 무슨 뜻이에요? 여러 사람들과 친할 수는 있지만 친하게 지내는 것과 결혼하는 것은 다른 거예요. Cái điều này mang ý nghĩa rằng là chúng ta có thể thân thiết, chúng ta có thể có những cái mối quan hệ với rất nhiều người, nhưng mà mình chỉ có một cái mối quan hệ mà mình có thể bước đi vào với nhau, đấy là kết hôn. 재밌게 지내고 즐겁게 놀 수 있지만 결혼하는 거는 다른 거예요. Cái việc mà mình thân thiết với nhiều người và việc kết hôn đấy là hai điều khác nhau. 교회에 나오고 예배드리고 찬양하고 성경 공부를 하지만 그거랑 구원 받은 거랑 다른 거예요. Và cũng có nghĩa rằng là khi mà chúng ta có thể đến thờ phượng Chúa, chúng ta có thể hát thánh ca, chúng có thể hầu việc Chúa, và cái việc mà mình được cứu chuộc ấy là hai điều khác nhau. 자, 우리 처음에 왜 데이트하고 결혼을 얘기했을까? Tại sao đầu tiên tôi lại nhắc đến việc hẹn hò và kết hôn? 데이트는 그냥 좋은 것만 가져도 돼요. Việc hẹn hò thì là mình chỉ có những cái điều tốt thôi, chỉ đem đến những điều tốt. 예? 예쁜 모습만 보여주면 돼요. Mình chỉ cần cho người ta nhìn thấy những cái điều đẹp đẽ của mình. 데이트하면서 화장 지우고 만나진 않잖아요. Mình không thể nào mà hẹn hò mà lại bỏ đi lớp make up được, đúng không? 근데 결혼하면 어떻게 해야 돼요? Nhưng mà khi mà kết hôn rồi thì sao? 나의 화장 지운 모습을 보여줄 수 있어야 돼. Mình phải có thể cho người ta nhìn thấy 우리 형제님들. cái 나의 나온 배를 보여줄 수 있어야 돼요. mình có thể cho người ta nhìn thấy diện mạo không make up của mình, hay là những người bạn
trai thì là có thể cho người ta nhìn thấy cái bụng phệ. 그게 좁은 문이에요. Đấy là cái cửa hẹp 그거는 쉽지 않아요. và không hề dễ dàng gì cả. 그건 쉽지 않아요. 결단이 필요해요. Chúng ta cần có một cái sự quyết tâm. 불편함을 감수하겠다는 결단이 필요해요. Chúng ta cần phải có một sự quyết tâm rằng mình sẽ có thể chịu đựng được những cái điều bất tiện, những cái sự khó khăn. 그러니까 이 시대에 이 이스라엘 사람들, 바리새인들, 제사장들 이런 사람들은 하나님과의 관계를 밖에서 데이트하는 관계로 생각을 했어요. Trong cái thời bấy giờ những người Pharisee hay những thầy thông giáo thì họ suy nghĩ rằng cái mối quan hệ với Đức Chúa Trời là một cái mối quan hệ là mà hẹn hò với nhau ở bên ngoài. 나의 멋있는 모습 보여주고 Mình họ cho nhìn người ta xem những cái 잘 꾸며진 모습 보여주고 vẻ ngoài rất là hào nhoáng, 멋진 말로 가르치고 dạy những cái lời dạy rất là tuyệt vời. 네, 하나님이 가르치는 말씀에 대해서 우와 하면서 감탄은 하는데 Họ cảm thán với những cái lời dạy của Đức Chúa Trời. 하나님과 같이 살 생각은 없는 거예요. Nhưng mà không có suy nghĩ là ý định là sẽ sống cùng với Đức Chúa Trời. 근데 하나님이 이걸 뭐라고 말씀하세요? Nhưng mà Đức Chúa Trời ở đây nói gì? 행악하는 거다라고 말씀. Là đây nói rằng là đây là những cái gian ác, những người gian ác. 어떤 아가씨가 죄송해요 이런 얘기 계속해서 자 우와 오빠 정말 멋있어요. 나 명품 가방도 갖고 싶고 스포츠카도 갖고 싶고 오빠가 다 사줄 거지? 오빠 너무 사랑해 하는 사람이 있다고 생각해 보세요. Chúng ta thử suy nghĩ rằng có một cô gái mà luôn nói với chàng trai là anh rất là tuyệt vời, em muốn có những cái túi hàng hiệu, em muốn có xe thể thao đời mới. 그랬더니 오빠가 그러는 거예요. 그럼 나한테 시집 올래? 그럼 내가 필요한 거 다 해줄게. Và người con trai thì nói rằng thế thì em gả cho anh đi rồi anh sẽ cho làm tất cả cho em những cái điều đấy. 근데 이 아가씨가 잠깐만 오빠 그것 좀 생각 좀 해보고. Nhưng mà người con gái thì nói là cái này thế thì từ từ đã để em suy nghĩ lại đó. 내가 오빠가 사주는 이 가방과 스포츠카가 필요하긴 한데. Em cũng cần cái túi hàng hiệu với lại cái ô tô anh mua cho em đấy. 오빠랑 결혼하면 나는 다른 오빠들 못 만나잖아. Nhưng mà nếu mà em kết hôn với anh là em không gặp được các anh khác thì sao? 나는 오빠랑 일요일 날 만나고. Em sẽ chỉ gặp anh vào chủ nhật thôi. 월요일에도 다른 오빠 만나고 싶은데. Em muốn gặp anh khác vào thứ hai cơ. 그러면 안 될까? Thế có được không? 그럼 오빠 뭐라 그래요? Vậy thì cái anh kia nói gì nhỉ? 오빠 뭐라 그런다고요? 행악하는 모든 자들아 나를 떠나가라라고 그런다고요. Anh đấy lúc đấy sẽ nói rằng hỡi những kẻ gian ác hãy lui ra khỏi ta. 이게 왜 좁은 문인지 이제 알겠어요? Bây giờ mình hiểu thế nào là cửa hẹp chưa? 구원은 좁은 문이에요. Sự cứu rỗi là cửa hẹp. 하나님은 질투하시는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng luôn hay ghen tuông. 그러니까 우리가 교회를 올 수 있고 Chúng ta có thể đến nhà thờ, 예배도 드리고 chúng ta có thể thờ phượng, 기도도 하고 cũng cầu nguyện nữa. 가끔씩은 기도응답으로 좋은 일도 생겨요. Và khi mà thỉnh thoảng là cũng những cái lời cầu nguyện của chúng ta cũng được đáp ứng nữa. 그러고 돌아가면 Và sau đó thì mình quay trở về 그건 데이트잖아요. thì đấy chỉ là cái sự hẹn hò thôi. 그럼 오늘 성경 말씀에서는 그건 구원받은 게 아니래요. Trong hôm nay trong cái đoạn kinh thánh này nói rằng là những cái điều đấy thì không phải là sự cứu rỗi. 이스라엘 백성은 하나님을 안다고 생각했고 Dân Israel thì nghĩ rằng là họ biết Đức Chúa Trời. 나름 열심히도 했어요. Tôi đã rất là nỗ lực chăm chỉ. 근데 어떻게 했어요? 하나님도 섬기고 Và 세상도 같이 섬겨. Nhưng mà họ thì vừa thờ phượng Đức Chúa Trời vừa thờ phượng những cái điều ở trong thế gian. 하나님을 사랑하는데 돈도 사랑해요. Họ yêu Đức Chúa Trời và cũng yêu cả tiền bạc nữa. 하나님을 섬기는데 권력도 좋아해요. Thờ phượng Đức Chúa Trời nhưng mà cũng ham muốn quyền lực. 하늘나라의 유익을 구하는데 내 유익도 동시에 구하는 거예요. Muốn họ vừa tìm kiếm những cái lợi ích cho nước thiên đàng và cũng tìm kiếm lợi ích cho riêng mình nữa. 이랬으니까 예수님은 뭐라고 말씀하세요? 28절부터 보겠습니다. 28절부터 30절까지. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời đã nói rằng chúng ta cùng xem tiếp trong câu 28. 시작.
khi ấy các ngươi sẽ thấy Abraham, Isaac và Jacob cùng tất cả các nhà tiên tri đều ở trong vương quốc Đức Chúa Trời. Còn các ngươi sẽ bị ném ra ngoài là nơi có khóc lóc và nghiến răng. 30절까지. Rồi từ đông, tây, nam, bắc, người ta sẽ đến ngồi dự tiệc trong vương quốc Đức Chúa Trời. Thật vậy, có những người cuối sẽ trở nên đầu và những người đầu sẽ trở nên cuối. 자, 하나님을 그냥 데이트처럼 만난 사람들은 어떻게 됐어요? 다 쫓겨났어. Những người mà chỉ gặp Đức Chúa Trời với trong một cái mối quan hệ hẹn hò thì đều đã bị đuổi ra ngoài. 근데 사람들을 동서남북으로부터 다 모아와서 하나님과 결혼하고 싶어하는 사람들은 좁은 문으로 들어온 사람들은 다 하늘나라 잔치에 참여하는 거예요. Nhưng mà những người từ đông, tây, nam, bắc sẽ khi mà những người mong muốn được kết hôn với Đức Chúa Trời sẽ được dự tiệc trong vương quốc Đức Chúa Trời. 하늘나라의 잔치에 참여하기 위해서는 교회에 나오는 걸로 충분하지 않아요. Cái việc mà mình có thể được dự tiệc trong vương quốc Đức Chúa Trời đấy không việc mình đến nhà thờ không thôi thì không đủ để mình có thể dự tiệc trong vương quốc Đức Chúa Trời. 혼인서약서에 사인하고 Mình phải ký cái giấy kết hôn, đăng ký kết hôn. 결혼을 해야지. Mình phải kết hôn. 좁은 문으로 들어와야지. Mình phải bước vào cái cửa hẹp. 그게 구원이에요. Đấy là cái sự cứu rỗi. 그래서 하나님의 천국 잔치에 참여하는 사람들은 그냥 오랫동안 하나님 알던 사람이 아니라 Vì vậy nên là những người mà bước vào vương quốc thiên đàng dự tiệc trong vương quốc thiên đàng không phải là những người mà đi nhà thờ trong thời gian rất là lâu. 그냥 내 좋은 모습만 하나님한테 보여주던 사람이 아니라요. Không phải là người mà chỉ cho Đức Chúa Trời nhìn thấy những cái vẻ tốt đẹp của mình. 이 좁은 문으로 들어와서 Nhưng mà phải bước vào cái cửa hẹp. 나의 안 좋은 모습까지도. Và phải cho Đức Chúa Trời nhìn thấy được cả những cái vẻ không tốt của chúng ta nữa. 나의 약한 부분까지도. Phải cho Ngài nhìn thấy những cái điểm yếu của chúng ta. 나의 더러운 모습까지도. Những cái sự ô uế, những cái sự bẩn thỉu của chúng ta. 예수님 앞에 다 열어놓을 수 있는 사람. Là chúng ta phải đặt những cái điều đó cho Chúa nhìn thấy những điều đó. 예수님이 바꾸라고 했을 때 내가 예수님 사랑하니까 예수님이 나를 사랑해 주시니까 그 사랑으로 바꿀 수 있는 사람. Là những người mà Đức Chúa Trời để cho Chúa có thể thay đổi đời sống của mình. 그 관계를 갖기를 원하는 사람을 그게 바로 구원이에요. Những người mà mong muốn có một mối quan hệ như vậy là đó chính là những người mà mong muốn có được sự cứu rỗi. 우리 요한계시록 3장 20절 말씀 한번 같이 읽겠습니다. 요한계시록 3장 20절. Chúng ta cùng đọc Khải Huyền đoạn 3 câu 20. 2, 3. Này ta đứng ngoài cửa mà gõ, nếu ai nghe tiếng ta mà mở cửa cho thì ta sẽ vào cùng người ấy ăn bữa tối với người và người với ta. 자, 여기서 예수님이 문 밖에 서서 두드려서 여러분을 초대한다고 그랬죠? Ở đây nói rằng là Chúa Giêsu đứng ở ngoài cửa và gõ. 이거 그냥 교회 나오라고 초대하는 게 아니에요. Đây không phải có nghĩa rằng là Chúa gọi chúng ta đến với nhà thờ không thôi. 뭐라고 말씀하세요? Nhưng mà Chúa nói gì ạ? 문을 열면 Nếu mà mở cửa 내가 그에게로 들어가서 thì ta sẽ vào cùng người ấy, 그와 더불어 먹고 ăn bữa tối với người 그는 나와 더불어 먹으리라는 초대예요. và người với ta. 삶을 완전히 함께하는 초대예요. Đây là một cái lời mời bước vào cái cuộc đời chúng ta một cách hoàn toàn. 은총아 또 와야 나랑 놀러 가자 하는 초대가 아니에요. Không phải là cái lời mời rằng là bạn ơi, con ơi hãy đi chơi với ta. 그러니까 좁은 문인 거예요. Đây là cửa hẹp. 많은 사람들이 초대를 받는데 Rất là nhiều người nhận được lời mời này. 많은 사람들이 초대를 받는데 어떤 사람들은 문을 열고 예수님을 받아들이고 Có nhiều người nhận được lời mời này nhưng mà có người thì mở cửa ra và tiếp nhận Chúa Giêsu. 어떤 사람들은 그냥 마당에서 잔치만 참여하다가 집으로 가버려요. Nhưng mà cũng có người thì chỉ dự cái tiệc ở ngoài sân sau đó là đi về nhà. 근데 그곳에 남아서 예수님과 더불어 먹는 사람들. Nhưng mà những cái người mà ở lại trong bữa tiệc đó và tiếp tục ăn tối với Chúa.
예수님 나와 함께 해주세요. 받아들이는 사람들. Những người mà chấp nhận và cầu xin Chúa rằng Chúa ơi xin hãy ở với con. 그게 좁은 문이고 Đấy là cửa hẹp, 그게 구원이에요. đấy là sự cứu rỗi. 바로 오늘 Ngày 바로 hôm 오늘 이 nay, 순간에 이제 trong 여러분 thời 다시 điểm này, 한번 chúng ta 여러분 초대합니다. Chúa một lần nữa Chúa mời gọi chúng ta. 예수님이 얘기하시는 거 좀 들어보고 Chúng ta hãy nghe lời của Chúa. 그대로 할지 아니면 내 마음대로 할지 좀 생각해 볼게요. Chúng ta hãy làm theo lời Chúa hay là suy nghĩ một chút. 이건 결혼이 아니잖아요. Đấy là đó không phải là kết hôn. 그건 결혼이 아니에요. Đó không phải là kết hôn. 예수님의 뜻과 예수님의 계획이 예수님 안에서 완전히 하나가 된 내 삶과 하나가 되는 거. Ờ, 결혼하면 한 몸이라고 하잖아요. và cái việc kết hôn là có nghĩa rằng là chúng ta hai trở nên một. Vì vậy nên là cái ý muốn của Chúa hay là cái kế hoạch của Chúa hoàn toàn phải được thực hiện ở trong đời sống của chúng ta. 여러분 어떠세요? 어떤 분들은 이미 이 초대를 받아들인 분도 계실 거예요. Trong chúng ta thì cũng có những người đã nhận được cái lời mời đó. 또 đã 어떤 bước 분들은 vào. 이런 초대 자체를 처음 들어볼 수도 있어요. Hay là cũng có những bạn mà lần đầu tiên được nghe cái lời mời này. 근데 여러분 확실하게 제가 말씀드릴 수 있는 거는 Nhưng mà tôi chắc chắn một điều rằng 오늘 본문 말씀에서도 말씀드렸지만 이런 기회가 언제나 영원토록 있는 건 아니에요. chắc chắn rằng là cái cơ hội này, cái lời mời này nó không tồn tại mãi mãi. 지금 이 순간에 Trong ngay thời điểm này, 예수님이 여러분에게 프로포즈하고 계신 거예요. Chúa đang đưa đến cho chúng ta một cái lời cầu hôn. 여러분 오늘 예수님이 여러분에게 프로포즈하신 아니 이거 말고 이건 괜찮아요. 말씀 오늘 예수 그리스도께서 여러분에게 초대를 보내고 계세요. Chúa Giêsu Christ đang mời gọi chúng ta, đang đem đến cho chúng ta một lời mời. 저와 여러분에게 청혼하고 계세요. Ngài đang cầu hôn chúng ta. 이미 예수님 앞에 이 응답을 하셨던 분들이라면 오늘 다시 한번 리마인드 해보세요. Có những trong chúng ta có những người cũng đã nhận cái lời cầu hôn đó.